tới chân trời góc Mỹ, nhằm cái view mát mẻ. Rồi gọi thêm một món này, ăn kèm lá cải và muối xanh. Món ngon này là không thể có thiếu sinh tố lúa mạch được Mỹ Đức. Hôm nay mình sẽ không đi chợ nữa, mình sẽ đi vô cái hồ hải sản của mình coi tôm tít cùng lùm đó, đúng không? Món này lùm rồi, tôm hùm cũng lùm rồi. Đây, có bờ, có tầm đi chưa? Đây, cái cân con có tầm đi nướng nguyên con, cái 9,5 kg còn ký 7, đem đi sơ chế. Thường là với có tầm là mình vừa nướng cái xương nấu chua, nhưng mà mình nướng nguyên con lên cái xương mình nướng luôn để mình decor cho nó đẹp. Lùm sạch sẽ là chuyện mình phải phi lê ra. Tay không tay thì nước. Chứ mình đi chuẩn bị gia vị để nướng cá. Mình được cái hỗn hợp sang như đây, trộn đều đấy. Vác thêm một miếng chanh nữa để nướng cho nó lên màu, vàng nó giòn. Mình ướp tầm cỡ 15 phút rồi mình đem đi nướng. Là có mình đã nướng xong rồi đây, thì mình xếp ra dĩa để con. Đây chiều mình đi thưởng thức thôi chứ chờ đợi được lâu rồi. Ăn kèm lá cải và muối xanh. Món ngon này là không thể có thiếu